với thành phần có dược liệu cổ truyền, dầu gội dược liệu nguyên xuân làm sạch dưỡng tóc và da đầu từ gốc, hạn chế gãy rụng và giúp tóc mới chắc khỏe, cho mái tóc sạch gầu, trông dày mượt bồng bềnh. Dầu gội dược liệu nguyên xuân, sản phẩm của dược phẩm Hoa Linh.